药典是药族最为重要的一项活动，则是切磋技艺的巅峰殿堂，更是风声鹤唳。雷、炎、药三依炼药师的诞生。Thời gian qua đi, bên cạnh Vạn Hỏa trưởng lão vung tay áo gọi ra một trận cuồng phong hỏa diễm màu đen nhạt lượn lờ trên không, chính là Cửu U Phong Viêm. Thần nông lão nhân cười to tán thưởng nói: Vạn Hỏa lão đầu, người thi triển Cửu U Phong Viêm ngày càng thuần thục rồi. Nói xong, ông vung tay, một ngọn lửa màu xanh lục bùng lên, sương mù vừa lan tỏa, vô số loại dược liệu nảy mầm sinh trưởng, tỏa ra khí tức sinh mệnh nồng đậm. Tiêu Viêm thoáng hiện vẻ kỳ dị, nhận ra dị hỏa hạng 5 trên bảng xếp hạng, sinh linh chi diễm. Nhìn cảnh tượng này, Hồn Hư Tử và Vạn Hỏa trưởng lão đều lộ ánh mắt cực kỳ hâm mộ và thèm khát. Đến đây, thần nông lão nhân vuốt râu cười híp mắt, ông chia sẻ bản thân chỉ vô ý đoạt được trong một lần tìm dược liệu. Tiếp theo, lão quay sang nhìn Tiêu Viêm cười hỏi: Nghe nói Tiêu Viêm tiểu hữu đã thu phục được Tịnh Liên yêu hỏa trong truyền thuyết, không biết chuyện này là thật hay giả vậy? Đáp lại, Tiêu Viêm mỉm cười nhún vai nói: Ha ha, cũng giống như tiền bối, chỉ là may mắn mà thôi. Dứt lời, Tiêu Viêm liền gọi Tiểu Y xuất hiện. Hỏa Anh vừa ra, liền vắt vẻo trên vai hắn, dùng ánh mắt khinh thường nhìn khắp 3 loại dị hỏa trên không. Sự xuất hiện của một dị hỏa chi linh có linh trí khiến toàn bộ luyện dược sư đỉnh cấp tại quảng trường biến sắc. Thần nông lão nhân thấy thế cũng thở dài tiếc nuối. Lão kể rằng năm xưa chính mình cũng từng bị giam trong không gian yêu hỏa mà không thể hàm phục được. Giữa sự hâm mộ cuồng nhiệt của đám đông, Dược Đan tộc trưởng cất cao giọng nói: Nếu 4 vị đã chuẩn bị chu toàn thì mời tất cả khai đỉnh luyện đan thôi. Nghe vậy, Tiêu Viêm chỉ cười nhạt. Tiểu Y trên vai hắn chợt há miệng, phun ra một hỏa đỉnh màu phấn hồng to cỡ ngón tay, rồi bất ngờ lớn dần thành một chiếc hỏa đỉnh khổng lồ. Sau đó, từng con rồng lửa xuất hiện, rồi uốn lượn quấn quanh chiếc đỉnh, phát ra tiếng long ngâm trầm thấp vang vọng khắp nơi. Thấy hành động của Tiêu Viêm, ở bên cạnh, đồng dạng 3 vị tiền bối cũng đồng loạt vung tay lấy ra dược đỉnh của mình, mỗi cái lại một màu khác nhau. Ở vị trí trung tâm, thần nông lão nhân là người tạo ra thanh thế lớn nhất khi ngồi trên biển lửa sinh linh chi diễm màu lục sắc. Cứ như vậy, 4 chiếc hỏa đỉnh ngạo nghễ chiếm giữ 4 phương trời, chính thức mở ra cuộc tranh tài long trời lở đất. Tiếp theo, chỉ thấy thần nông lão nhân vung tay rải vô số hạt giống vào biển lửa, biến chúng thành những gốc dược liệu quý. Gần đó, Tiêu Viêm cũng vung tay phóng xuất ra mấy ngàn loại dược liệu khác nhau, bay lượn vòng quanh hỏa đỉnh phấn hồng. Hắn khẽ nhếch vai, ra lệnh cho Tiểu Y tiến vào hỏa đỉnh. Rất nhanh, toàn bộ mấy ngàn loại dược liệu vào trong cùng một lúc để tinh luyện đồng thời. Dưới đài, lớp thiên tài trẻ tuổi của dược tộc hoàn toàn bị đả kích, nhất là đám người dược thiên, kẻ được gọi là mạnh nhất đồng trang lứa. Còn trên đài, nhờ có dị hỏa chi linh Tiểu Y trợ giúp, Tiêu Viêm khống hỏa hoàn mỹ và tinh luyện một cách vô cùng nhàn nhã. Ở 3 hướng còn lại, dù hiệu suất không bằng Tiêu Viêm, nhưng Hồn Hư Tử, Vạn Hỏa trưởng lão và thần nông lão nhân vẫn vô cùng bình tĩnh. Thời gian cứ thế qua đi, không lâu sau, Tiêu Viêm mở bừng mắt, hắn vung tay thu hồi tất cả dược đỉnh vào sâu trong hỏa đỉnh để bắt đầu quá trình dung nhập. Gần như cùng lúc, Hồn Hư Tử cũng toàn tất tinh luyện, y bất ngờ thay đổi thủ ấn, gầm lên một tiếng vang dội quát: Thiên địa chi lực, nghe hiệu lệnh của ta. Cuồng phong lập tức nổi lên, năng lượng thiên địa vô thiên cái địa tụ tập thành một trận bão lớn rồi bị hỏa đỉnh của y nuốt trọn. Chứng kiến dị tượng ấy, các luyện dược tông sư và trưởng lão dược tộc đều biến sắc mặt kinh hãi. Bọn họ nhận ra Hồn Hư Tử đang muốn ngưng tụ sức mạnh của đất trời để luyện chế cửu phẩm huyền đan trong truyền thuyết. Vạn Hỏa trưởng lão không chịu thua kém, lão khẽ cau mày, đổi thủ ấn rồi quát lớn: Thiên địa chi lực, ngưng! Thanh âm vừa dứt, lão liền kéo năng lượng về phía mình. Thần nông lão nhân thấy thế cũng cười to, phất tay áo nhập cuộc, khiến trật tự năng lượng trong phiến không gian hoàn toàn bị đảo lộn. Nếu 3 vị đã có nhã hứng như thế, thì Tiêu Viêm cũng chỉ có thể phụng bồi thôi. Nói rồi, Tiêu Viêm cười nhạt, đôi tay biến hóa thủ ấn cực nhanh, một lực hấp thu ngang ngược và kinh khủng vọt ra từ hỏa đỉnh của hắn, mạnh mẽ đoạt lấy năng lượng trời đất về phe mình. Cũng vì vậy, khi dị tượng bạo phát, trên quảng trường, hàng vạn tiếng sấm rền liên tục nổ tung trước sự bùng phát sức mạnh của 4 đại tông sư. Thấy thế, mọi người lẩm bẩm, 4 người họ đang cùng lúc luyện chế cửu phẩm huyền đan, đây là cảnh tượng ngàn năm mới xuất hiện. Chứng kiến cảnh này, sắc mặt tộc trưởng Dược Đan trở nên vô cùng cổ quái, vì năng lượng thiên địa ở đây không đủ để cho 4 người kia thành công. Ở gần đó, Dược lão cũng lo lắng cau mày trước quyết định đầy táo bạo của đệ tử. Trên bầu trời, năng lượng ngưng tụ thành 4 đạo long quyền phong khổng lồ chốt thẳng vào 4 cái hỏa đỉnh mấy trăm trượng. Áp lực kinh hoàng khiến đấu khí của các luyện dược sư dưới quảng trường bạo loạn, có dấu hiệu phá thể, buộc cả đám phải kinh hãi tháo lui ra xa. Trận giành giật năng lượng khốc liệt giằng co liên tục suốt 3 ngày đêm. Đến mức thiên địa năng lượng chung quanh mỏng manh hẳn đi, đám dược liệu quý hiếm trồng quanh quảng trường cũng bắt đầu khô héo. Đến trưa ngày thứ 3, 4 đạo long quyển phong đột ngột tiêu tán, năng lượng phong bạo gào thét bỗng trở nên yên tĩnh. 4 chiếc hỏa đỉnh lơ lửng phóng xuất ra năng lượng ba động kinh người, khiến 4 vị tông sư đều phải lộ vẻ ngưng trọng,
vì nếu chúng nổ tung, tất cả mọi người tại đây đều sẽ bị trọng thương hoặc mất mạng. Nhận thấy năng lượng trong vòng ngàn dặm đã bị vắt kiệt, các trưởng lão dực tộc dở khóc dở cười lẩm bẩm. Thiên địa năng lượng không đủ dùng, luyện đan thất bại rồi. Thanh âm vừa dứt, cả 4 người Tiêu Viêm đồng loạt mở bừng mắt, nhìn viên đan dược chưa thành hình trong đỉnh mà nhíu chặt chân mày. Vạn Hỏa trưởng lão cười khổ lắc đầu, xem ra lần này cũng như lần trước không ai có thể thành công được. Thấy thế, Hồn Hư Tử đáp, cái này vẫn chưa hẳn đâu. Dứt lời, y biến đổi thủ ấn, vỗ mạnh lên hỏa đỉnh, phóng xuất ra 3 cột hắc viêm nhanh như chớp lao đến trước mặt 3 người Tiêu Viêm, hóa thành 3 cái hắc động điên cuồng thôn phệ năng lượng từ đỉnh của họ. Bị như vậy, sắc mặt 3 người lập tức âm trầm, tức giận quát lớn, Hồn Tư Tử, ngươi dám? Dứt lời, Thần Nông lão nhân và Vạn Hỏa trưởng lão lập tức gầm lên, thúc giục sinh linh chi diễm cùng Cửu U Phong Viêm đánh tới để ngăn chặn. Thế nhưng, hắc động xoay tròn càng lúc càng nhanh, lực thôn phệ của Hư Vô Thôn Viêm quá mạnh, khiến dị hỏa của hai người bị cắn nuốt ngược một phần. Đến đây, Hồn Tư Tử đắc ý cười to, ha ha, dựa vào dị hỏa của hai người mà muốn cản trở Hư Vô Thôn Viêm của ta thì đúng là nằm mơ giữa ban ngày. Thế nhưng, tiếng cười của y lập tức tắt ngấm khi nhìn về hắc động phía trên hỏa đỉnh của Tiêu Viêm, một luồng hỏa diễm lướt ra hóa thành hỏa anh Tiểu Y. Tiếp theo, Tiểu Y vung bàn tay nhỏ, phóng ra cột hỏa diễm màu phấn hồng bao phủ hắc động, trực tiếp tịnh hóa hoàn toàn lực lượng thôn phệ của đối thủ. Làm xong, Tiêu Viêm nhếch miệng cười nhạo nói, Hồn Hư Tử, đa tạ ngươi đã tặng hậu lễ, năng lượng bên trong dị hỏa này ta đành phải nhận lấy vậy. Dứt lời, nhận được năng lượng vừa thôn phệ, ánh sáng trong hỏa đỉnh của Tiêu Viêm bộc phát rực rỡ, đưa viên đan dược nhanh chóng ngưng tụ thực thể. Gần đó, sắc mặt Hồn Hư Tử liền nhăn lại khi bị gậy ông đập lưng ông. Nhận thấy không thể làm gì được Tiêu Viêm, hắn thúc giục hắc động thôn phệ triệt để năng lượng từ Thần Nông lão nhân và Vạn Hỏa trưởng lão. Nhờ nguồn năng lượng ấy, hình thức ban đầu của viên đan dược trong hỏa đỉnh của Hồn Hư Tử nhanh chóng thành hình. Thế nhưng bất ngờ, một đạo hỏa diễm màu phấn hồng đột ngột lướt đến, hóa thành hỏa anh Tiểu Y đứng ngay trên hỏa đỉnh của lão. Tiểu Y bị môi khinh thường, vung một chưởng đánh bay nắp đỉnh của Hồn Hư Tử, rồi trước ánh mắt đờ đẫn của hắn. Ngay sau đó, Tiểu Y trực tiếp thò tay nắm chặt lấy viên đan dược vẫn chưa thành hình kia, nhanh như chớp quay đầu chạy trốn ra ngoài. Thấy thế, Hồn Hư Tử hoàn toàn phát cuồng, hắn gầm lên một tiếng chấn động vang vọng khắp bầu trời quát, đây là ngươi tự đâm đầu vào cửa tử. Chứng kiến hành động của Tiểu Y, ngay cả Tiêu Viêm cũng phải giật mình vì độ báo của nó. Phía dưới quảng trường, Dược Đan và các trưởng lão dược tộc đờ người ra vì kinh ngạc, trong miệng đã rất muốn cười lớn. Ngay cả Dược lão cũng giờ khóc giờ cười trước cảnh tượng một cuộc thi đấu luyện đan đỉnh cao lại biến thành một màn tranh đoạt đầy kịch tính. Lúc này, trên bầu trời, Tiểu Y đã ôm một khối quang cầu khổng lồ chứa phôi đan mang hình dạng thai nhi bay về bên Tiêu Viêm, cười hắc hắc đầy lém lỉnh. Còn Hồn Hư Tử, hắn tức giận quát, Tiêu Viêm, ta thề hôm nay sẽ đem ngươi chặt thành trăm mảnh. Nói rồi, hắn thúc giục vô số đạo hắc viêm trào ra từ hỏa đỉnh, hóa thành một đầu hỏa long hung hãn lao thẳng về phía Tiêu Viêm. Ngay lập tức, Thần Nông lão nhân phất tay, từ dưới mặt đất hiện ra đám dây leo cổ thụ chọc trời, sinh trưởng quấn chặt lấy hắc long để hỗ trợ Tiêu Viêm. Hồn Hư Tử băng lạnh quát hỏi, Thần Nông lão nhân, người cũng dám đối đầu với ta? Thần Nông lão nhân cười lạnh đáp, lão phu đã sống đến từng tuổi này, cũng chưa biết sợ ai là gì. Đối với loại người dối trá, phản bội sư môn như ngươi, nếu lão phu có năng lực cao hơn thì đã sớm đem ngươi xóa sổ khỏi thế gian này từ lâu rồi. Hồn Hư Tử khinh thường nắm chặt tay, thúc giục hắc long nuốt chửng đám dây leo. Nhưng ngay khi y định ra tay, Vạn Hỏa trưởng lão cũng lập tức vung tay, một con rồng hung hãn từ Cửu U Phong Viêm đã lao ra đánh bay hắc hỏa long của đối thủ xa xa. Hồn Hư Tử giận quá, hắn mất bình tĩnh quát, Vạn Hỏa, chẳng lẽ dực tộc bọn ngươi lại muốn đối địch với hồn tộc bọn ta sao? Nghe vậy, Vạn Hỏa trưởng lão mỉa mai đáp, so đấu vốn không nên phân biệt chủng tộc, chẳng lẽ lúc trước ngươi có thể xuất thủ với lão phu thì hiện tại lão phu không thể xuất thủ với ngươi sao? Thật là nực cười. Hồn Hư Tử không thèm đôi con nữa, hắn điều động hỏa long lao vào huyết chiến với rồng lửa của Vạn Hỏa trưởng lão và dây leo của Thần Nông lão nhân. Nhân lúc Hồn Hư Tử bị kiềm chân, Tiêu Viêm lập tức hành động. Hắn tận dụng năng lực tịnh hóa vạn vật của Tịnh Liên yêu hỏa để xử lý viên sơ đan vừa lấy được. Rất nhanh, hắn quát lớn gọi, Tiểu Y. Nghe vậy, Tiểu Y cười cười, nó mở to miệng, nuốt chửng viên sơ đan của Hồn Tư Tử, rồi bành trướng cơ thể thành một hài đồng khổng lồ trăm trượng. Năng lượng từ viên sơ đan bị tịnh hóa sạch sẽ, hóa thành một quan trụ khổng lồ bắn thẳng vào hỏa đỉnh phấn hồng của Tiêu Viêm. Phát hiện đan phôi bị luyện hóa, Hồn Hư Tử đỏ sọc hai mắt, gầm lên dữ dội rồi lao thẳng bản thể vào trong hắc hỏa long, khiến nó phóng đại gấp mấy lần. Người rồng hợp nhất, hắn quật mạnh đuôi liền đánh tan tành đòn vây hãm của hai vị tiền bối để lao đến chỗ Tiêu Viêm. Thấy vậy, Tiêu Viêm khẽ nhíu mày, búng ra một đạo hắc quang. Bắc Vương lập tức dậm mạnh chân như đạn pháo hoa ầm ầm vào ngạnh kháng chính diện với hắc hỏa long. Cùng lúc đó, dù đã nuốt trọn phôi đan của Hồn Hư Tử, năng lượng trong hỏa đỉnh của Tiêu Viêm mới chỉ hóa thành dịch thể nhưng chưa thành hình.
Nhìn đôi mày nhíu chặt vì thiếu hụt năng lượng của hắn, thần nông lão nhân ở cách đó không xa đã nhận ra vấn đề. Lão hào sảng vung tay, ném viên sơ đan bị hỏng của mình về phía Tiểu Y và nói, viên sơ đan này của lão phu đã bị hồn hư tử làm hỏng mất dược tính rồi, hôm nay lão phu tặng cho ngươi. Nhận lấy nó, Tiêu Viêm mừng rỡ ôm quyền đáp, đa tạ thần nông tiền bối. Chứng kiến hành động đó, Vạn Hỏa trưởng lão cũng tự tay lấy viên sơ đan trong đỉnh của mình ném qua nói, hơn trăm năm rồi mà lão phu cũng chưa từng nhìn thấy cửu phẩm huyền đan xuất thế, lúc này đây coi như là để cho bản thân mở mang nhãn giới đi. Cầm lấy 2 viên đan, Tiêu Viêm lập tức quát lớn, đa tạ. Dứt lời, hắn đưa cả 2 viên sơ đan cho Tiểu Y luyện hóa, tạo thành 2 cột quan trụ khổng lồ, tiếp tục rót vào dược đỉnh. Nhờ sự tiếp sức vĩ đại này, năng lượng dịch thể trong hỏa đỉnh của Tiêu Viêm bắt đầu tan ra rồi chậm rãi hình thành. Ngay khi quang điểm xuất hiện, bầu trời đang trong xanh bỗng chốc nổi lên mây đen cuồn cuộn, bao trùm khắp đại địa. Lôi đỉnh màu đen mang theo lực lượng hủy diệt, gào thét ầm ầm, tạo nên một trận đan lôi khủng bố khiến vạn người kinh hãi. Tiêu Viêm ngẩng cao đầu, ánh mắt nóng bỏng vùng tay áo hất tung nắp hỏa đỉnh. Từ trong đó, năng lượng ngưng tụ thành vô số quả cầu màu sắc bất đồng, bay ra đầy trời, tựa như một cơn mưa đan dược vĩ đại. Chất thần tích ngàn năm có một này, tất cả các luyện dược sư đều rung động, họ đồng loạt quỳ sụp xuống bái lạy. Đến đây thì hết tập 207 phần 5 đấu phá thương khung. Liệu rằng tập 208 sẽ còn gì hấp dẫn? Theo dõi kênh YouTube Review 5 phút để biết thêm chi tiết trong tập tiếp theo các bạn nhé. Xin chào và hẹn gặp lại!